tôi không quên khuyên ai cả, nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Mỗi khi muốn mở lời ra xét coi lời ấy có hòa hay không. Tôi không quên khuyên ai cả, nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Một lời dịu ngọt nói ra, bạc tiền chẳng tốn nhiều nhà mến thương. Tôi không quên khuyên ai cả, nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Người ta ba thứ người ta, người sau tiền rưỡi, người 30 đồng. Tôi không quên khuyên ai cả, nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Đừng làm nhẹ thế người ta, phải nâng tô điểm cho ra con người. Tôi không quên khuyên ai cả, nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Thực hành chánh đạo Thích Ca, hoàn cầu bình tĩnh nước nhà ổn yên. Tôi không quên khuyên ai cả, nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Biết hay chẳng chịu làm ra, cho nên cái kiếp người ta thảm sầu. Tôi không quên khuyên ai cả, nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Người không hòa cứ dân hòa, đã là giác ngộ phải là từ bi. Tôi không quên khuyên ai cả, nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Tạo nên một kẻ thù ra, thêm cho mình một sợ lo trong lòng. Tôi không quên khuyên ai cả, nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Bạc đen cũng mặc người ta, sắc son mình cứ điểm tô lấy mình. Tôi không quên khuyên ai cả, nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Thuận nhau thì bước dài ra, nghịch nhau con lỗ sẽ là ngắn đi. Tôi không quên khuyên ai cả, nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Ráng làm tri thức mở ra, để phân biệt được đâu là giả chân. Tôi không quên khuyên ai cả, nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Đã sanh ra kiếp người ta, không riêng trả nợ phải là lập công. Tôi không quên khuyên ai cả, nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Lập công cho khắp người ta, công kia sẽ được nhà nhà yêu thương. Tôi không quên khuyên ai cả, nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Hiện tôi còn nhớ rõ ra Phật rằng tình phải sâu xa với đời. Tôi không quên khuyên ai cả, nhớ
ở quê nhà lớn nhỏ gần xa nguồn sâu cứ mãi chảy ra tình tôi với khắp người ta kéo dài. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa cũng vì yêu chung thiết tha hơn năm năm vẫn nhỏ xa không ngần. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa tôi đang ngồi giữa tiệm trà vừa xem thế sự vừa ra đoạn này tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa nơi đâu tôi cũng xuồng pha mà nơi đâu cũng tôi là vẫn tôi. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa tuy là chén rượu ngày ngàn quanh mình chẳng vật chia mà đáng say tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa nhiều khi buộc miệng đùa ra cho khuây nỗi thảm cho quá cơn sầu. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa chỉ hằng đâu cũng hiện ra nhưng đời cùng chỉ vẫn là khác nhau. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa một hôm có tiếng ông già con ơi rao muôn dung là vô tâm. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa cung thành nếu chẳng trốn ra thì ngôi Phật tổ dễ mà được lên. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa vật mang nếu chẳng bỏ ra ắt chìm không thể lội qua đến bờ. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa ráng đi đến núi Phổ Đà cam lộ thỉnh được mới là trường sanh. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa trong lòng thường nhớ Phật Đà bao nhiêu ý tưởng giải tả đều tan. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa những điều lợi ích người ta ráng làm cho được dù là khó khăn. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa ở ăn phản bội người ta đến chừng khi thoát làm ma không đầu. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa phải cho có nách có na bà làm bà nói người ta chê cười. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa đã là con gái đàn bà lạ lời tanh nết thì là khó coi.
Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Cùng thời một tiếng nói ra nhẹ, là được mến nặng thì bị chê. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Nói tu mà chẳng sửa ra, nói nhiều càng bị người ta ghét nhiều. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Đã là bổn phận mẹ cha dạy con hiếu đạo ấy là đáng khen. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Nhìn vào kẻ mất nết na, mười người hết chín người là trề môi. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Qua thôm ông bướm lần la, người hiền lớn nhỏ trẻ già vãng lai. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Điều nào khiến chúng bất hòa, thà câm quyết chẳng nói ra một lời. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Tháng ngày cứ mãi trôi qua, lo sao cho kịp kéo già hết lo. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Lòng quen theo việc giải tà, cho nên hành động thường là bất lương. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Biết rằng kỵ lấy thân ta, thì đâu bị luật của nhà nước răng. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Anh em dìu dắt nhau là đời, ai dám mở miệng ra chê cười. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Một khi hòa thuận trong nhà, mới là dạy được người ta ngoài đường. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Chừng nào thế giới âu ca, con nhà Phật giáo mới là bớt lo. Tôi không quên khuyên ai xa nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Việc dù khó mấy cũng là cố làm, sẽ được sao mà lại không. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Hiện thời muốn cảnh phồn hoa, dễ làm mê tánh người ta hiếu kỳ. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Mê điều lợi ích khắp nhà, chứ mê những việc hại ta hại người. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa.
chừng khi thương Phật lình ra ác nhân, gần Phật cũng là vô phương. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, xưa nay luật của trời già, không tư không vị dù là với ai. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, cả hộ của Đức Phật Bà lành thì nó nổi dữ là lặng luôn. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, tôi đang ngóng đợi đây mà cùng người lương thiện dắt ra hội trường. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, giọt dài giọt vắng chảy ra, vì xem ít kẻ chịu hòa thuận nhau. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, ý nguyện chưa tựu thành ra, chết đi cũng phải nói mà kiếp sau. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, rừng quan cây cối rườm rà, lửa thiên một mãi sẽ là phá xong. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, tội tình muôn kiếp gây ra, một ngày cái hối cũng là rửa tiêu. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, mau lên kẹo trễ kỳ ba, cuộc thi này chiếm được là vinh quang. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, một hôm Phật có bảo ra, kỳ này lên được thì là lên luôn. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, có lòng tưởng Phật thiết tha, âm thầm Phật độ cho ta công thành. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, muốn cho tà quay gian ra, niệm luôn sao chữ Di Đà đừng quên. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, bên sau cuộc sống xa qua, biết bao nhiêu cái oan gia đang chờ. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, biển sầu muốn được thoát ra, tâm lòng tham dục phải là trừ xong. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, phen này ráng gặp Thích Ca, Thích Ca cũng muốn gặp mà chúng sanh. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nhiều đêm Phật ở bên ta, suốt canh kể hết nỗi nhà chúng dân. Tôi không quên
khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Phật rằng con dấu quên ta lòng ta nhớ mãi phiền hà vẫn không. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Vẻ hiền của Phật nhìn ta dịu dàng ân ái kể ra sau cùng. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Sớm làm khắp chốn hảo hòa người nào Phật cũng đến nhà viếng thăm. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Anh em một bụng sanh ra há đem bề lưỡi để mà chặt nhau. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Con hư đau giả mẹ cha trò hư buồn tuổi xót xa lắm thầy. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Khi mình có việc quay ra mà không biết thẹn thì là phi nhân. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Lần này coi lúc phàm ra được mười phương Phật ban cho phép màu. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Cứu mình cứu cả mẹ cha việc tu đâu phải như là trò chơi. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Muốn người tu mới nói ra chứ đâu muốn nói để mà cười chơi. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Nghe rồi nên chọn lựa ra mười điều làm được năm ba cũng mừng. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Lòng tôi luôn ở bên nhà chớ làm hung dữ sát trà lòng tôi. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Người sầu tôi cũng tha nha, tôi đâu sung sướng để mà khổ ai. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Chậm mau trời cũng mọc ra, đêm không chôn mãi người ta chớ buồn. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Mới trồng trái chữa trổ ra, nóng lòng nhổ bỏ thì là uổng thay. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Phật không nói gạt người ta, lập đời việc ấy sẽ ra có ngày. Tôi không
không quên khuyên ai khá nhớ. Ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, trách mình chưa sạch lòng ta, chớ đừng trách Phật không ra dắt nhiều. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Một hôm Phật có bảo là, có nhiều la hán trong nhà chúng sanh. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Phật tâm nếu được thấy ra, thì mười phương Phật sẽ là thấy luôn. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Một ngày không chịu quét ra, tất là bụi bặm đầy nhà phải không? Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Bận nhớ dù mấy cũng là, cố chùi rửa mái sạch ra như thường. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Chân tình nhà Phật nêu ra, kẻo đời không hiểu cho là nhỏ nhoi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Đứng trong cửa sổ nhìn ra, đâu bằng đứng ở ngoài nhà mà xem. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Định thần cho mở trí ra, để xem thấy rộng hiểu xa sự đời. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Mỗi ngày mỗi tháo mở ra, trong bao lớp lưới cũng là gỡ xong. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Chỉ nghe tiếng khóc khổ a, đủ làm thức dạ người ta đấy rồi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Bên thềm nện bóng ác tà, trong lòng thấy đói liệu mà sao đây. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Nỗi sầu canh canh lòng ta, riêng mình hiểu lấy thì là đau ưng. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Khi tôi nước mắt chảy ra, người trong quê nổi ruột rà đau chăng. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Trên đường đi lại liên qua, yếu tinh nhiều chẳng hiện ra bất ngờ. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Tây thiên thước nọ mượn ra, đánh tan chung quỷ để mà tiến lên. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Yêu tinh thường giả Phật đà, bình tâm xem kỹ kẻo mà lầm sai.
Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Sức đời cám dỗ người ta mạnh hơn sức nhân mới là ngã lăng. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Bút không thể tả hết ra nỗi lo của kẻ ngàn xa hiện giờ. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Phía sau của tiếng nói ra biết bao cách ẩn ráng mà vạch soi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Muôn hình thường giả dạng ra hòa, cùng muốn thứ người ta hiện thời. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Nỗi lòng chưa được nguôi qua, không vì riêng phận mà là vì dân. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Đau lòng tôi lắm ba gia, mỗi khi nghe thấy ai mà bất minh. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Trong bàn cờ thế nhìn ra, tự nhiên nhớ chuyện nước nhà thêm đau. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Hòa nhau trăm việc đều hòa, chia nhau trăm việc cũng là chia luôn. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Đạo không nhân thiện đạo tà, dân không ai quốc thì là dân ngu. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Ăn cơm uống nước quốc gia, chớ đi phụng sự người ta ở ngoài. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Những điều tổn hại nước nhà, lợi danh dù mấy cũng là tránh đi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Lấy đông hơn việc riêng ta, thì đâu đến đổi hại ra nhiều người. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Hiệp nhau tu bổ quốc gia, cho dân đủ thóc đủ nhà ở ăn. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Dân lười nước chẳng mạnh ra, nước không được mạnh người ta hiếp mình. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Biển lời nào khác mù lòa, không hề tiếng kịp người ta bước nào. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Diệu quyền chẳng sớm thấy ra, cũng vì lười biếng mà ra phần nhiều.
Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Anh em lớn nhỏ quê nhà, việc nào công ích ráng mà siêng năng. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Muốn ra sốc săn đi ra, nhờ lòng cương quyết Thích Ca mới thành. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Khi cần chẳng quyết tâm ra, để chừng việc đã trôi qua hết cần. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Một hôm Phật có nói ra, con ơi sốc sẵn thì là việc nên. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Hương thôn đồng đạo trẻ già, phải nên cương quyết như là Phật xưa. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Trái lời thầy dạy hôm qua, nay mai trò ắt gặp ra nạn sầu. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Mẹ cha mang tiếng người ta trăm bề, bởi tại con nhà mình hư. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Em hư anh giải sửa ra, đừng làm thinh đứng ngó mà em hư. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Muốn cho ấm áp trong nhà, tình huynh nghĩa để phải hòa thuận nhau. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Xưa nay xác thịt nồi da, vẫn làm bia miệng người ta chê cười. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Đau như muối sát ruột ra, mỗi khi nhớ lại cảnh nhà chia đôi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Cũng vì gạo quý tiền ma, xui cho thiên hạ rầy ra lẫn nhau. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Phải nên thân lũ yêu ma, chờ cho chúng nó bắt ta làm mồi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Một hôm Phật có bảo là, làm người thua lũ yêu ma hết người. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Én còn chỗ ấm tìm ra, huống người không kiếm nơi hòa để nương. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Phật dành cho hội lòng quá, sao không ráng đến cội qua kiếp người.
Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Có tôi cùng nắm tay ra, tôi không hề bỏ ai qua một mình. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Đồng tâm đồng chí đồng hòa, nếu như có đọa sẽ là đọa chung. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Anh đau em nước mắt ra, vui là đồng hương khổ là đồng chia. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Ở đâu làm đó cho hòa, đừng thua hoa cúc thơm ra một vùng. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Một hôm tiên trưởng núi qua rằng con đốm sáng, nhưng mà làm thinh. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Nếu không có bệnh sanh ra, thì là thầy thuốc cũng là không luôn. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Lời tôi vừa mới nói ra, xét coi lời ấy nghĩa là thế nào. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Vì đâu lúa gạo tìm ra, phải chăng vì đói hay là vì no? Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Nếu không khổ cõi ta bà, thì miền cực lạc Di Đà tạo chi? Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Rêu kêu hầu hồng rách ra, cạn sâu chẳng hiểu mới là đớn đau. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Xác gầy đưa tiếng khàn ra, kêu như thấy ổ mẹ gà túc con. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Nói nhiều thêm ưa ruột rà, nhưng không thể nín gì là tình thương. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Nằm mê đâu biết cháy nhà, thức ra mới thấy hải là giường bao. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Nhiều khi tôi bắt nghẹn ngào, đang đi trên lỗ bóng trào lễ ra. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Tôi đang trằn trọc đây mà, ngoài trắng mây phủ như là ghẹo tôi. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa.
đường xa chẳng ngại cho ta lòng người xa mới khiến ra não này. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Gió rung bên cội quyên và mỗi lần nhớ đến lòng ta mỗi buồn. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Cha lu còn chú không ra đâu ngủ hết cả người ta cười đời. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Khi nên một hột gieo ra hãy vào mười thung người ta có thường. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Đừng đừng vội chán bỏ ra người không cài cấy mình ta cũng làm. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Khi người cô thấy khách ra mới hay giá nước cao xa hơn vàng. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Thà nghèo được bụng người ta hơn giàu mang tiếng con nhà bất nhân. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Mất tàu cứ nẻ thẳng ra ai buồn cũng chịu khó mà uống công. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Lợi danh thường xuôi bất hòa tâm tham bỏ được thì là thuận nhau. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Thoái hư tật xấu chừa ra đi đâu cũng được người ta kính gì. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Một hôm có Phật bảo là phải ăn ở tốt mới ra con người. Tôi không quên khuyên ai xa nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Nói thông nhưng chẳng làm ra việc không nên được còn là bị khinh. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Ráng kéo gương tốt trong nhà để cho lớn nhỏ xem qua học đòi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Thẹn mình làm nói sai quá, sai quá ấy chẳng phạm ra lần nhì. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Tự ta làm chủ được ta mới không bị gạt khi ra trường đời. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Bên lòng này bơ ba gia chánh thì ít có còn tà thiếu chi.
tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Có mở thì chợ đông ra, không mở chợ cũng người ta đi nhiều. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, thói thường chừng biết tiết ra việc không trở lại cho ta hai lần. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nhắc cho quê nội trẻ già cá xảy ra lớn ráng mà cầm câu. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, đừng buồn giận sâu quá đa, kiên gan có được thì là thành công. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, cuộc đời không đổi mới ra thì đâu dục thúc người ta tu hiền. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, không tu vì chẳng xét ra cho kỹ tất là phải tu. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, một hôm Phật có bảo ta nếu không tội lỗi thì là khỏi tu. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nếu ai cũng được hiền hòa không cần luật pháp hay là tù lao. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, Phật rằng sanh kiếp người ta đi lên chẳng khó xuống là dễ hơn. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, thân người ai cũng thúi tha xét suy cho cản phải là chán không. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, ở trên thân mạng người ta ngàn muôn tai khổ xảy ra rất thường. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, đại nàng chừng nó bùng ra thân người như chuột cháy nhà khác chi. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, bò rừng quật xác người ta cho lỗi xương kẻ làm ma không đầu. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nắng nồng bông trái không ra khi ngồi đến rủ nhìn qua thêm sầu. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, viết đời mau tở chốt ra nhân vô diễn lữ phải là cẩn ưu. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, bên tai có tiếng bảo là con ơi việc đến người ta bất ngờ.
tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, có nghi tôi cũng đành là lời thầy lời Phật ráng mà tin theo. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, mèo kêu như trẻ khóc la nhớ, câu nhà sập thì là bìm leo. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, màu cờ đủ thứ trướng ra, đau lòng cho cảnh người ta giết người. Tôi không quên khuyên ngài xa nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, biết tu còn nạn bãi ba, không tu tai ách nói ra sau cùng. Tôi không quên khuyên ngài kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, rừng quan vẹt lối đi ra, không đi cột vật đừng la than trời. Tôi không quên khuyên ngài kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, thật tu không những nạn quá, mà còn khỏi nghiệp đọa xa luân hồi. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, với ai cũng ở khoan hòa, mười người hết chính người ta thương mình. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, việc đâu còn có đó mà, ai thua ai được thấy ra có ngày. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, chớ cười khi việc chưa ra, việc ra rồi sẽ quán lá kêu trời. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, một lời đây chép ghi ra, nhắm muôn người chẳng phải là riêng ta. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, bớt lòng tự ái riêng ta, ráng nên tiến đến vị tha tâm hồn. Tôi không quên khuyên ngài kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, rừng mây biển ai muốn ra, nếu không tự quyết thì là khó mong. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nhiếp thành lòng ấy có ra, viết chỉ to mấy cũng là thành công. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nắng nồng cây dầu héo ra, nếu ra sức tưới sẽ là cây tươi. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, một điều thường ở người ta, thời trời tuy vậy nhưng ta phải làm. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, cây to búa cũng bén ra, đừng cho chướng ngại làm ta ngã lòng.
Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Xứ người hiu quạnh thân ta, nhờ lòng của khắp chư gia đỡ buồn. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Không riêng tôi lắm thiết tha, mà người quê nổi cũng là buồn chăng. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Một hôm Phật có bảo ra, con ơi con tuổi người ta cũng sầu. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Cùng chung sống cõi ta bà, trí ngu gì cũng vẫn là phàm thân. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Người ta biết giúp người ta, trong người ta ấy chính là Phật tiên. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Ai hung cũng mắc người ta, giết hiền mình cứ làm ra mỗi ngày. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Dù ai ở quê cũng là cứ đem việc phải để mà đối cho. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Lời nào tôi đã nói ra, nếu cho rằng đúng thì là ghi tâm. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Nằm lòng kể giảng thi ca, để khi buồn có ngâm ra giải sầu. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Chính tôi từ bước chân ra, thường hay ngâm vịnh để mà nguôi ngoai. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Vừa ngâm vừa nước mắt ra, đời tôi đã biết bao là trớ trêu. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Ráng tu đi bớ trẻ già, để cho tôi bớt lệ xa ít nhiều. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Nước ngoài từ gửi thân ra, nhớ nhau chỉ mượn tờ qua gửi về. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Ước gì khắp hết người ta, những lời chân chánh nhớ ra để làm. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Chờ cho vẫn bị trôi qua, để cùng đồng đảo quê nhà chung vui. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Mây sầu cứ mãi dâng ra, dù gần nhau cũng khó mà thấy nhau.
Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, dằn lòng xuống bơ trẻ già trời, không nỡ phụ con nhà hiền lương. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, sớm gần hay chẳng cũng là lòng, đây với đó đừng xa đủ rồi. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, chưa chan từ ở quê nhà, chứ đâu phải mới khi ra nước ngoài. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, chỉ là không muốn nói ra lòng người đen trắng nào mà không hay. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, chính ta phải biết lòng ta, lòng ta biết được biết ra lòng người. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nhớ cho đến thấy mộng ra mới rằng, nhớ ấy sâu xa đáy lòng. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, sau khi tình mộng quê nhà, nệm chăn ướt át như là mưa tuôn. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, toàn dân chưa được hảo hòa, giọt châu của kẻ xa nhà còn rơi. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, chuyện đời cứ mãi gợi ra, người yêu mến đảo dễ mà ngồi yên. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, phước không có thể tạo ra thì điều tôi cũng phải là đừng gây. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, lòng tôi như cả trẻ già, vẫn thời cũng vẫn trong quá từ giờ. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, không nên riêng giải trong nhà, hãy nên giải khắp người ta thấy bình. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, không người tất chẳng có ta, ráng cùng ai cũng giữ hòa là hơn. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, từ đây người cũng như ta, lo nhà lo nước lo cho loài người. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, con đường Phật đã dọn ra, mình đi nên dắt người ta đi cùng. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, treo gương từ ở trong nhà đến nơi ngoài ngõ cũng là treo gương. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa,
mỗi người mỗi ở tốt đa nhận dần thế giới ai mà khổ lao. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa phần nhiều viết tại mình ra. Trách mình hơn trách người ta đem vào, tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa biết bao đèo ai bước qua đành rằng chớn mỏi nhưng mà đừng lui. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa ráng đi một đội nữa mà mất ăn thua đã thấy ra trước đầu. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa một mình xưa đã đi ra nay không ai cũng vẫn là phải đi. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa một hôm Phật có bảo ra người không làm bổn phận ta phải làm. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa nghe chăng lời mới nói ra trẻ già ơi chớ bỏ qua phận mình. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa phận mình cư sĩ tại gia tu nhân học Phật phải là cho xong. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa một hôm có tiếng ông già rằng con ơi Phật trong nhà của dân. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa cao sâu ý nghĩa thay là ngàn vàng há dễ mua ra một lời. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa ráng suy xét kỹ lời ta đọc đây thêm biết ruột rà của nhau. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa tới đây vừa đúng canh ba muốn thêm ít đoạn nhưng mà dừng câu. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa xin thăm tất cả trẻ già chúc cho ai cũng trạc hà phước duyên. Nam mô Sám Văn hội thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Sám Văn hội thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Sám Văn hội thượng Phật Bồ Tát.